về sự tích cây khế nha các bạn. Và bây giờ hãy cùng mình đi tô màu. Đầu tiên thì mình sẽ tô chú chim nhé nha các bạn. Chú chim thì mình sẽ tô màu cam. Và đây là sự tích chú chim ăn một quả khế chạm một cục vàng nha các bạn. Và lúc này là chú chim đang chở người em đi lấy vàng. Tiếp theo thì mình sẽ tô mái tóc của cậu bé và của người em. Mái tóc của người em thì mình sẽ tô màu nâu nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô chữ áo. Tiếp theo thì mình sẽ tô chiếc túi nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô chiếc quần. Và mình sẽ tô cây khế nha các bạn.
Đầu tiên thì mình sẽ tô những quả khế bằng màu vàng.